Bao nhiêu năm loanh quanh trong cõi đời, vì ánh đèn màu của cuộc đời không đủ sáng để soi lối cho chúng ta tìm về hạnh phúc chân thật. Ánh đèn ấy chỉ làm cho ta trôi lăn mãi trong biển khổ mà thôi. Nay ta có phước lành gặp được Phật Pháp, đó là một đại nhân duyên. Gặp được Phật Pháp như gặp được ánh sáng vi diệu, soi lối cho ta trở về với chân như. Hãy mau nương vào ánh từ quang của Phật để tìm về bờ cát. Phật là ánh từ quang, do ca sĩ Quang Hà trình bày. Phật là ánh từ quang, soi lối con trở về nguồn pháp hương mênh mông, con về bờ xa. Phật từ bi soi sáng, đưa con thoát lầm mê đã bao đời say đắm trên nhung gấm lụa. Xin được làm con ngoan lớn sống bên cha lành, được làm cánh đồng cho ngọn lúa xanh tươi. Xin một lần được nước theo có chân cha lành, xin làm cơn mưa pháp tươi mát đời khô khan. Phật là ánh từ quang cho tâm con vương xa, thấu triệt đời hư vô đắm trong biển luân hồi. Phật từ bi chỉ lối đưa con khỏi trầm luân, nương tựa ba ngôi báu thoát khỏi đời bê sầu. Phật từ bi chỉ lối